Ai trẻ trâu nhất? Ai xinh nhất? Sài Gòn ngày cuối hạ, em cô gái tóc ngắn ngang vai. Ai nhiều người theo đuổi nhất? Miền cát xanh mộng mơ anh chờ, ngày nắng tươi như nụ cười em. Ai bad girl nhất? Em là bad girl trong bộ váy ngắn. Ai nhiều người yêu cũ nhất? Ai hì hì, người yêu cũ là đời con chó. Ai giang hồ nhất? Bố mày sợ mày quá, bố kéo cả lo. Ai hợp gu con trai nhất? Ai may mắn trong tình yêu nhất? Gió hoa thơm đời mong có mây, anh lại thương em ngắm ngay. Ai giàu nhất? Giờ tao lo hết. Ai cục tính nhất? Ai nhây lầy cợt nhả nhất? Ai lụy tình nhất? Vì là mai này đây, rồi em yêu một ai.